Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của chúng tôi. Chúc các bạn có một ngày mới thật vui vẻ và tràn đầy năng lượng. Và sau đây là nội dung chi tiết của kênh. Mời các bạn cùng chú ý đón xem và theo dõi. Loạt khoảnh khắc trong đám cưới thánh nữ Bolero Giang Mi. Giang Mi là một trong những nữ ca sĩ được khán giả yêu mến bởi giọng hát ngọt ngào truyền cảm. Ngày 5 tháng 11, đám cưới thánh nữ Bolero và chồng doanh nhân đã diễn ra lãng mạn, riêng tư và không truyền thông rầm rộ. Nhiều sao Việt đã có mặt để chia vui cùng Giang Mi trong ngày trọng đại. Giang Mi chính thức lên xe hoa về nhà chồng. Trong ngày trọng đại, Giang Mi xuất hiện trong trang phục áo dài trắng nệt nã, nhan sắc ngọt ngào tươi tắn. Khi đứng cạnh chồng doanh nhân Nguyễn Minh Thu, cả hai được nhận xét rất xứng đôi vừa lứa. Đám cưới Giang Mi và Minh Thu được tổ chức lãng mạn, không gian trang trí nhiều hoa tươi. Giang Mi diện áo dài trắng trong đám cưới, cực xứng đôi với chồng doanh nhân. Đám cưới cặp đôi được tổ chức lãng mạn, trang trí nhiều hoa tươi. Đám cưới của Giang Mi có sự góp mặt của nhiều mỹ nhân Việt như Phương Anh Đào, Ngọc Thanh Tâm, Emma, Nhất Khanh, Lily Phạm, Lít Nguyễn Thùy Linh. Tất cả đều là bạn thân lâu năm của thánh nữ Bolero đảm nhận vai trò phù dâu bê tráp cho nữ ca sĩ. Chàng mỹ nhân Việt hội tụ trong đám cưới của Giang Mi diện áo dài, màu da đồng đều. Các sao Việt khoe nhan sắc rạng rỡ trong ngày vui của thánh nữ Bolero. Cận nhan sắc xinh đẹp của dàn phù dâu trong đám cưới của Giang Mi. Lily Phạm đổi sắc bên cạnh cô dâu Giang Mi. Nếu tin bắt, chắc chắn bạn sẽ nhận ra trong số dàn gái đẹp này có rất nhiều gương mặt nổi tiếng. Theo tìm hiểu, các gái đẹp tham gia làm phù dâu trong ngày thánh nữ Bolero Giang Mi lấy chồng. Loạt ảnh này do người trong cuộc chia sẻ lên trang cá nhân. Ở phần bình luận, rất nhiều dân mạng bày tỏ xuýt xoa trước đội hình toàn gái xinh này. Giang Mi và doanh nhân Nguyễn Minh Thu bắt đầu hẹn hò vào tháng 3 năm 2022. Đến ngày 5 tháng 7, thánh nữ Bolero nhận lời cầu hôn của bạn trai và chuẩn bị cho đám cưới. Nguyễn Minh Thu hơn Giang Mi 2 tuổi, hiện đang làm việc ở một công ty dược phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh. Chia sẻ với Zin, Giang Mi cho biết, anh Thu là mối tình đầu của tôi, anh sống chân thành, thấu hiểu và quan tâm đến tôi. Vì thế, tôi quyết định gắn bó với người đàn ông này. Giang Mi và bạn trai chỉ hẹn hò trong một thời gian ngắn và quyết định đi đến hôn nhân. Doanh nhân Minh Thu là người thấu hiểu chân thành nên Giang Mi mới quyết định kết hôn. Nữ ca sĩ sinh năm 1996 được khán giả yêu mến bởi giọng hát ngọt ngào cảm xúc. Dù được mệnh danh là thánh nữ Bolero, nhưng có thời điểm nữ ca sĩ đã rẽ hướng sang dòng nhạc trẻ. Ở tuổi 26, Giang Mi sở hữu nhan sắc xinh đẹp và thanh thuần. Những hình ảnh hiếm hoi trong đám cưới của Giang Mi và chồng doanh nhân nhận được nhiều sự quan tâm. Khán giả cũng không quên để lại lời chúc mừng hạnh phúc cho nàng thánh nữ Bolero. Bản tin của chúng tôi đến đây đã kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở những bản tin tiếp theo.